Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Điện Lạnh Mai Chi nhé. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái ban bệnh của dòng máy giặt Samsung cửa phụ. Thì cái dòng máy Samsung này là một cái dòng máy mà mang lại công việc khá là nhiều cho anh em, thì chắc là anh em biết rồi. Thì nó mắc một cái bệnh rất là hay. Đấy, nếu mà không có đồ hoặc là không có kinh nghiệm thì mình nghĩ là ban bệnh này cũng khá là phức tạp. Thì sau đây thì mình đã tháo cái máy ra rồi. Dây điện này mình đã kết nối trở lại đầy đủ như này. Mọi thứ cắm ok rồi. Thì mình sẽ thử cho các bạn xem hiện tượng của nó là như nào. Chế độ giặt này. Đấy, hiện tượng của nó là khóa cửa chính đã chốt này. Ở chế độ giặt thì bơm xả không chạy. Thì theo như các bạn đã biết thì dòng Samsung nó lập trình là ở chế độ giặt thì sau khi khóa cửa chính đã chốt thì bơm xả sẽ phải hoạt động để thoát tất cả các nước dư. Đấy, thì các bạn thấy là nó xảy ra hiện tượng rồi. Sau khoảng một lúc chạy thì các bạn thấy nó kêu tinh một cái. Sau đó thì bơm xả bắt đầu chạy để bơm toàn bộ nước dư. Và động cơ lồng giặt là không hoạt động gì. Đấy, bơm thoát hết nước dư thì sau đó nó sẽ nháy mở khóa cửa. Không báo lỗi gì. Không báo lỗi gì luôn. Đấy, nháy nhả khóa cửa chính rồi. Ở chế độ vắt cũng vậy. Chạy sau khoảng một tí thì nó sẽ kêu tinh một cái và nó sẽ bơm thoát nước. Đó, các bạn thấy là nháy khóa đúng không? Đây mình sẽ thử chức năng vắt luôn để tiết kiệm thời gian quay video. Mình sẽ thử chức năng vắt cho các bạn xem. Chú lấy cháu mượn cái máy sấy tóc tí, cháu sấy cái đấy cho. Không sợ, không cần làm khô đâu, cháu sấy nguyên cái mạch điện này. Rồi ở chức năng vắt thì các bạn thấy là đấy, kêu sau khi một lúc thì các bạn thấy nó kêu tinh một cái thì lúc đấy bơm xả bắt đầu chạy. Đây mình cho các bạn nghe bơm xả chạy. Đấy. Đây các bạn xem bơm xả chạy nhá. Đấy, bơm xả chạy này. Hệ ướt này các bạn. Thì hiện tượng của cái máy này thì là cả chức năng giặt và vắt thì nó đều không làm việc bình thường, và sau một khoảng thời gian nhất định thì nó sẽ kêu tinh một cái và nó sẽ chuyển qua bơm thoát nước rồi sẽ nháy khóa cửa chính. Không báo lỗi gì. Thì đối với cái ban bệnh ở dòng Samsung mà chạy một thời gian ngắn sau đó kêu tinh ấy, thì nó có hai nguyên nhân. Một là liên quan tới cái vấn đề của cái phao. Cái phao nước ở đây thì mình đã chia sẻ nhiều video, anh em sẽ phải kiểm tra cái phao này. Phao này chúng ta sẽ kiểm tra bao gồm là đo phao, đo dây kết nối về tới bao khiển. Thì trong cái trường hợp máy này thì cái phao mình đã đo rồi là nó không hư hỏng. Ở đây mình đo cho anh em ta tham khảo. Đo phao thì chúng ta dùng đồng hồ cơ thăng 10K, các bạn đo là dễ nhất. Thì đối với cái Samsung thì họ dùng phao không có IC, thì phao 3 chân chúng ta sẽ đo chân giữa với chân một trong hai bên. Thì các bạn để ý là kim nó chỉ nạp xả một tí là được. Đảo que đây, ta đảo que đây. Đấy, ta đảo que phát thì kim nó nháy cái. Chân bên kia chúng ta đo tương tự như vậy. Đo và đảo que đo thì nó chỉ cần nháy lên một cái là được. Như vậy là tạm thời là phao không hư hỏng về phần điện. Tạm thời là không hư hỏng thôi các bạn nhé. Có rất nhiều trường hợp hư hỏng phao. Thì trong trường hợp này cái dây ấy, thì mình đã thanh tra rồi. Phao thì đo như vậy là ok. Thì cái bệnh mà kêu tinh này nó có hai lý do. Một là nó bị vấn đề liên quan tới cái cảm biến mực nước là cái phao này. Thì nó cũng sẽ như vậy, nó sẽ điều khiển bơm thoát nước, bơm hết nước. Thì riêng cái máy này thì mình khám bệnh thì mình chuẩn đoán là nó đang bị hư hỏng liên quan tới cái khóa cửa phụ ở đây. Mặc dù là nó không báo lỗi ở đây, như các bạn đã biết thì nếu nó báo lỗi khóa cửa phụ ấy thì nó sẽ báo DDC đúng không ạ? Mình đã chia sẻ có video trên kênh rồi. Thì con này nó hỏng cửa phụ mà lại không báo lỗi. Đây mình sẽ rút cái rắc cửa phụ này. Đây mình rút cái rắc điện của cái khóa cửa phụ ra. Mình thử cho các bạn xem là nó bị mất tín hiệu hẳn đấy. Đấy, nếu bị mất tín hiệu hẳn đấy thì nó
Đây mình chọn chức năng vắt nhé. Đấy thì mất tín hiệu hẳn thì nó báo DDC. Như đây con này hỏng ở tình trạng gọi là không mất hẳn, cũng không báo lỗi. Thì đây mình có một cái mạch mình đã làm giả cái cửa phụ. Để chúng ta mang đi sửa chữa, chúng ta có cái để chúng ta sàng lọc kiểm tra. Thì sau đây mình sẽ cắm cái đấy vào thì các bạn sẽ xem là cái hiệu quả của nó như thế nào. Ok. Đây là các bạn nhé. Thì mình đã cắm cái khóa cửa phụ phát rồi. Thì chúng ta sẽ bấm tiếp tục nút khởi động này. Thì các bạn sẽ xem là điều gì xảy ra. Đấy, khi mà cái cắm cái cửa phụ giả vào ấy, thì nó sẽ ở chức năng vắt ấy, thì nó sẽ sau khi bấm nút khởi động ấy, thì cái bơm xả nó chạy ngay. Còn khi mà chúng ta chưa cắm ấy, thì nó xảy ra cái hiện tượng là chúng ta cắm là cái bơm xả phải lúc nào nó kêu tinh bơm xả mới chạy. Khác nhau hiện tượng ở chỗ đó. Mua đồ để cho bụng ạ. Sửa máy vắt. Rồi thì các bạn sẽ đợi một tí là cái bơm xả nó đang chạy. Thì một lát nữa thì sau khoảng một thời gian nó chạy thì nó sẽ cho cái động cơ chạy. Thì để cho anh em mình chia sẻ cái video này để cho anh em chúng ta tham khảo một cái ban bệnh là hỏng liên quan đến cửa phụ. Tuy nhiên là nó sẽ không bao lỗi. Đó, các bạn để ý là lồng bắt đầu quay đúng không ạ? Như vậy là cái máy này thì mình kết luận là nó hư hỏng liên quan tới cái khóa cửa phụ. Thì khi mà hỏng cửa phụ thì các bạn biết là chúng ta sẽ có hai phương án. Một là chúng ta sẽ thay thế cái khóa nguyên bản ở trong đó. Hai là chúng ta sẽ làm giả tín hiệu khóa cửa phụ như mình đang cắm ở đây để sẽ chữa được cái ban bệnh này cho khách hàng. Cái khó nhất của cái ban bệnh này đó là nó không báo lỗi. Không báo lỗi liên quan đến cửa phụ. Nhưng mà động cơ không chạy, không báo lỗi cửa phụ, làm cho anh em ta rất là khó xác định là cái bệnh nó nằm ở đâu. Nếu như không có đồ thư để kiểm tra thử cũng như là kinh nghiệm thì rất là khó. Thì đây là mình chia sẻ để anh em tham khảo thêm. Rồi, chức năng vắt như vậy là động cơ đã tăng tốc. Ở chế độ giật này, mình sẽ thử chế độ giật nữa cho các bạn tham khảo này. Sau khi mình cắm giả khóa thì nó sẽ hoạt động trở lại bình thường. Đấy. Ở chế độ giật thì khi máy làm việc bình thường thì Samsung bao giờ nó cũng sẽ sau khi bấm nút khởi động nó sẽ bơm thoát nước, rồi sau đó mới cấp nước, bơm thoát hết nước cái dư trong máy thì mới sau đó mới chuyển qua cấp nước. Thì khi mà nó bị xảy ra hư hỏng ấy, thì nó không bơm, mà bao giờ chạy khoảng tầm một thời gian khoảng tầm 1 phút sau thì nó kêu tinh một cái, lúc đấy nó mới bơm. Đấy, thì sau khi bơm thoát xong rồi thì các bạn thấy để ý là nó sẽ chuyển qua cấp nước. Rồi, ok, nó đã cấp nước đây rồi thì mình sẽ cắm cái máng nước vào. Cắm cái máng nước vào cho nó khỏi chảy nước ra máy của khách. Rồi, chúng ta sẽ chờ khoảng 1-2 phút để nó cấp nước đủ. Ok, sau khi đã cấp đủ nước rồi thì máy bắt đầu giật. Thì mình tiết kiệm thời gian quay thì mình sẽ chờ cho nó đủ nước. Rồi, như vậy là sau khi cắm giả cái cửa phụ khác thì máy đã chạy ok rồi. Sau đây thì mình sẽ lắp vào cho khách hàng mượn để dùng thử luôn. Để khách hàng cân nhắc xem là chúng ta nên thay thế cái khóa cửa mới. Khi mà cắm cái phụ vào thì các bạn biết thừa mình cắm giả rồi thì chúng ta có thể mở cửa phụ ra bình thường mà nó không báo lỗi. Đấy. Đấy. Rồi, video mình chia sẻ ngắn gọn vậy thôi. Thì, kính chúc tất cả các anh em ta sẽ sửa chữa thành công khi gặp phải những cái ban bệnh tương tự như vậy. Sau đây mình sẽ lắp máy vào cho khách hàng sử dụng. Và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Chào các bạn.